Chào mọi người đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Mình là con gái cô Ba đây. Hôm nay trở lại, mình xin chia sẻ cách làm một món ăn vặt vô cùng đơn giản, dễ làm. Chỉ cần vài nguyên liệu là đã có ngay một món để nhâm nhi ngày mưa. Món ăn ngày hôm nay đó chính là bánh mì caramel ngào bơ đường siêu giòn, siêu ngon. Nguyên liệu rất đơn giản, gồm có 3 lát bánh mì sandwich, 1 tablespoon bơ lạc, 3 tablespoon đường, 2 tablespoon nước, 3 tablespoon sữa tươi không đường. Đầu tiên, mình cắt bánh mì sandwich thành những khối vuông nhỏ như thế này, cạnh khoảng 1 đến 1,5 cm, hoặc cắt thành hình gì các bạn thích cũng được. Nhỏ nhỏ đều nhau thì nó sẽ dễ dàng áo nước sốt hơn. Đặt chảo lên bếp, bật bếp để chảo nóng trước, rồi sau đó thì mình mới cho bánh mì sandwich vào. Rang đều chỗ bánh này cho đến khi giòn. Nếu ai có lò nướng hoặc nồi chiên không dầu, có thể dàn bánh ra khay và nướng trong vòng 10 phút ở 150 độ C. Mình đảo bánh mì cho đến khi quan sát thấy phần cạnh của bánh mì nó xém lại như thế này là được. Mình cầm lên bóp vụn như thế này là được. Tiếp đến chúng ta sẽ làm nước sốt caramel. Cho đường vào một chiếc chảo chống dính sâu lòng. Rồi mình cho tiếp 2 muỗng canh nước vào. Lưu ý không khuấy đảo chỗ nước đường này trong suốt quá trình đun kẻo bị lại đường nhé mọi người. Đây cũng chính là lý do vì sao mình dùng chảo sâu lòng, để lượng nước và đường được hòa tan đều với nhau ở giữa chảo, không bị lan sang hai bên như dùng chảo phẳng, khỏi cần mất công lắc chảo để đường thấm đều nước. Mình để lửa trung bình lớn cho đường tan hết và nước đường sôi lanh tanh. Cứ để yên đó cho đến khi đường bắt đầu chuyển sang màu nâu. Khúc này đợi hơi lâu một chút nhưng mà mọi người nhớ để ý, bởi vì nó chuyển từ màu trắng sang màu nâu cánh gián rất là nhanh. Chính là lúc này mình cho bơ vào và khuấy đều. Mọi người canh cho hỗn hợp thành màu caramel tùy khẩu vị, nhưng đừng để nước đường chuyển màu đậm quá rồi mới cho bơ vào nhé. Nước sốt của mình sẽ tiếp tục chuyển màu đậm hơn trong quá trình nấu cho đến khi thành màu bóng đêm luôn đấy, còn khuyến mãi thêm vị đắng nữa. Bây giờ mình chuyển lửa thành lửa vừa. Sau đó mình tiếp tục cho sữa vào, đổ nhẹ nhẹ kẻo nước sẽ bắn tùm lum với mọi người. Rồi tiếp tục khuấy đều cho đến khi hỗn hợp đồng nhất. Quan sát đun hỗn hợp cho đến khi nào nước sệt sệt lại như thế này thì nhanh tay đổ chỗ sandwich đã nướng vào. Đảo liên hồi để chỗ bánh áo đều sốt caramel nha. Sau đó tách bếp và đổ chỗ bánh ra một chiếc khay có lót sẵn giấy nến chống dính. Tách tất cả những miếng bánh rời ra khỏi nhau. Sau khi hong khô, bánh mì caramel ngào đường sẽ trở nên cứng giòn hơn. Bây giờ mình trút ra tô, mở một bộ phim yêu thích và cùng nhâm nhi thôi. Bánh mì caramel ngào đường được phủ đều bởi lớp caramel, có màu nâu hấp dẫn, bánh giòn tan và rất thơm. Hãy cùng vào bếp và thực hiện món ăn vặt đơn giản này nha. Đừng quên like, share và nhấn đăng ký để nhận được những video mới nhất của kênh Cô Ba Bình Dương. Mọi người cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để tham khảo thêm nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.